Chính niệm, theo tôi hiểu, không đơn thuần là suy nghĩ đúng theo nghĩa đạo đức thông thường. Nó được hiểu là trạng thái tâm trí, thứ nhất là xuất phát từ chân thiện nhẫn, nó không xuất phát từ tư tâm, oán hận, sợ hãi hay mong cầu cá nhân. Biểu hiện thứ hai là nó có sự thuần tịnh và kiên định, tức là không tạp niệm và không dao động. Nó cũng biểu hiện qua trạng thái tâm lý thứ ba là nó được xem như một dạng năng lượng có thực chất, chứ không chỉ là ý nghĩ trừu tượng trong đầu của tôi. Chính vì vậy, phát chính niệm là tôi phải hành động chủ động. Dùng ý chí tập trung cực độ để phát ý niệm đó ra, nó thường đi kèm với thứ nhất là tôi phải ngồi đả tọa, ngồi song bàn hoặc đơn bàn và dùng thế tay lập chưởng, một tay dựng thẳng trước ngực. Thứ hai là tôi phải niệm khẩu quyết ngắn bằng tiếng Hán, ví dụ pháp chính càn khôn, tà ác toàn diệt. Thứ ba là, trong lúc đó, tâm trí tôi phải tập trung một niệm duy nhất, mạnh mẽ, không để loạn tưởng chen vào. Phát chính niệm có điểm khác với thiền định thông thường là thiền là hướng vào tĩnh tâm nội tại, phát chính niệm mang tính phát ra. Chủ động, có mục đích, gần với việc dùng ý chí như một công cụ tác động. Vậy phát chính niệm giúp được gì cho người tu và người không tu? Với người tu luyện, theo tôi thấy rằng nó có tác dụng gồm hai lớp. Lớp thứ nhất là lớp thực tế tâm lý, dễ kiểm chứng bằng trải nghiệm cá nhân. Như rèn khả năng tập trung, làm chủ tư tưởng, giảm tạp niệm, tăng ý chí, tạo cảm giác vững vàng nội tâm trước áp lực bên ngoài. Đây gần với điều khoa học về thiền định và chánh niệm, Min Phuong đã xác nhận. Đó là tập trung ý thức thật sự có cải thiện điều tiết cảm xúc. Lớp thứ hai, tôi gọi là lớp siêu hình, nó thuộc về niềm tin, không kiểm chứng được bằng các phương pháp thông thường. Pháp môn của chúng ta dạy rằng, ý niệm thuần chính có uy lực tác động đến trường năng lượng xung quanh, có thể giải thể các nhân tố xấu ở không gian khác. Đây là phần tôi cần tự mình quyết định tin đến đâu, vì nó nằm ngoài khả năng kiểm chứng khách quan thông thường của con người. Với người không tu luyện, phát chính niệm, theo tôi sẽ giúp cho họ là người phát chính niệm đó sẽ sống ôn hòa, ít oán hận, ít gây hấn hơn. Môi trường xung quanh, gia đình, đồng nghiệp được hưởng lợi từ sự ổn định cảm xúc của chính người đó. Tôi cũng cho rằng nó sẽ giúp cho người không tu luyện giảm bớt bức hại về tinh thần đối với cộng đồng. Vậy tại sao một người tu luyện như tôi thì nên phát chính niệm? Vì đây là bắt buộc gắn liền với con đường tu luyện. Thứ nhất là vì tâm tính chưa đủ vững, cần một vũ khí chủ động thay vì chỉ chịu đựng thụ động. Trong tu luyện, phần lớn công phu nằm ở việc đề cao tâm tính. Tức là gặp mâu thuẫn, bị đối xử bất công, bị hiểu lầm vân vân thì hướng nội tìm ở bản thân, nhẫn nhịn, buông bỏ chấp trước. Đó là quá trình thụ động chịu đựng và chuyển hóa từ bên trong. Tôi cho rằng người tu luyện còn cần một khả năng khác. Đó là chủ động đối kháng với cái mà ta gọi là tà ác. Nó không phải bằng hành vi bên ngoài, không bạo lực, không đối đầu, mà bằng sức mạnh của tư tưởng thuần chính. Nếu chỉ nhẫn nhịn mà không có khả năng phát chính niệm, người tu luyện chúng ta bị xem là ở thế bị động hoàn toàn trước các can nhiễu. Phát chính niệm được coi là cách để không rơi vào thế chỉ biết chịu đựng. Thứ hai là dùng ý niệm tập thể để giảm bớt bức hại trên bình diện tinh thần đối với cộng đồng học viên đang bị giam giữ, tra tấn. Đây là lý do lịch sử trực tiếp, không phải một nghi thức có từ đầu. Vì vậy, với nhiều học viên, phát chính niệm còn mang ý nghĩa trách nhiệm tập thể, không chỉ tu cho bản thân mà còn trợ giúp đồng tu đang gặp khó khăn, dù họ ở bất kỳ đâu trên thế giới này. Nguyên nhân thứ ba là vì niềm tin, tư tưởng con người có tác dụng thực chất, không chỉ là ý nghĩ suông. Đây là nền tảng triết lý quan trọng nhất. Pháp môn của chúng ta dạy rằng ý niệm con người không chỉ tồn tại trong đầu mà tạo ra trường năng lượng thực sự tác động ra ngoài. Việc ta không phát chính niệm, tức là để tư tưởng của mình trôi nổi vô kỷ luật, bị coi là một dạng lãng phí, thậm chí một dạng thiếu trách nhiệm với chính con đường tu luyện của mình. Ngược lại, chủ động phát chính niệm được xem như một hình thức tu luyện tư tưởng ở mức độ cao hơn thiền định thông thường. Vì nó đòi hỏi độ tập trung, độ thuần khiết của tâm cao hơn nhiều so với việc chỉ ngồi tĩnh tâm. Nguyên nhân thứ tu, người tu luyện phải phát chính niệm đó là vì đó là một bài kiểm tra tâm tính liên tục.
Bản thân việc phát chính niệm cũng đo lường được mức độ tu luyện thật của một người. Nếu trong lúc phát chính niệm mà tâm còn sợ hãi, còn oán hận, còn mong cầu lợi ích cá nhân, ví dụ mong trừng phạt ai đó vì tư thù, thì hành động đó sẽ mất hết uy lực, chỉ còn là hình thức trống rỗng. Vì vậy, phát chính niệm buộc người tu phải liên tục tự kiểm tra mình về, tâm mình lúc này có thực sự thuần tịnh hay không? Đây được xem như một tấm gương phản chiếu tâm tính hàng ngày, chứ không đơn thuần là một nghi thức phải hoàn thành mỗi ngày. Như vậy, tôi thấy rằng nhẫn nhịn giúp tâm tính của ta đề cao từ bên trong, còn phát chính niệm là công cụ chủ động hướng ra ngoài. Hai thứ được xem là bổ sung cho nhau, thiếu một trong hai thì con đường tu luyện coi là chưa trọn vẹn. Tôi có thể phát chính niệm ở bất kỳ đâu. Ví dụ tại nhà, nơi làm việc, khi di chuyển. Khi tôi phát chính niệm thì không cần không gian đặc biệt. Kinh văn có nhấn mạnh rằng dù đang ở nơi công sở, không cần lập thế tay, chỉ cần tâm niệm tập trung. Biểu hiện bên ngoài vẫn an hòa bình thường. Tức là có thể thực hành âm thầm mà không ai biết. Ngoài ra tôi cũng có thể phát bất cứ lúc nào cảm thấy cần, ví dụ khi tâm bất ổn, khi gặp tình huống xấu. Việc phát chính niệm của tôi phải là không nhắm vào cá nhân cụ thể theo kiểu nguyền rủa hay trù ẻo. Bản chất của phát chính niệm của tôi là hướng đến việc thanh trừ tà ác, không phải công cụ để trị một người cụ thể mà tôi ghét hay một người mà tôi bất đồng. Chính niệm có uy lực rất lớn. Uy lực của chính niệm đến từ độ thuần khiết và độ kiên định, không phải từ số lượng hay hình thức. Một niệm đầu càng ít tạp niệm, không lẫn sợ hãi, oán hận, mong cầu cá nhân thì càng mạnh. Ngược lại, nếu phát chính niệm mà trong lòng vẫn sợ hãi hay cầu lợi, thì được xem là không có uy lực thực sự. Nó chỉ là hình thức. Ý chí xuất phát từ động cơ vị tha, không vụ lợi, thường có sức bền và tác động thật hơn ý chí xuất phát từ sợ hãi hoặc tham vọng cá nhân. Thực hành phát chính niệm cho đúng, theo tôi là thứ nhất, không dùng để giải quyết mâu thuẫn cá nhân, oán hận ai đó. Nếu tâm còn oán hận thì phát chính niệm sẽ mất tác dụng vì không còn là chính nữa. Điều thứ hai khi phát chính niệm là tránh hôn trầm, buồn ngủ, mơ màng, cần tỉnh táo, tập trung thật sự, không phải ngồi cho có hình thức. Điều thứ ba khi phát chính niệm là không cầu hình thức bên ngoài. Như về thế tay đẹp hay ngồi bao lâu mà cần ở nội tâm. Thà ngồi với thời gian ngắn mà tâm thuần tịnh, còn hơn ngồi lâu mà tâm tán loạn. Điều thứ tư khi phát chính niệm là ta phải kiên trì đều đặn, không phải chỉ phát chính niệm khi ta gặp chuyện gì đó. Dưới đây tôi sẽ kể câu chuyện nhỏ và thực tế của chính mình khi phát chính niệm. Có thể bạn sẽ nhận ra điều gì đó trong tôi vẫn đang học hỏi mỗi ngày. Chủ đề chia sẻ là 5 giờ sáng, trận chiến không ai nhìn thấy dưới đây. Có một trận chiến tôi tham gia mỗi sáng, không tiếng súng, không ai chứng kiến, và tôi thua nó nhiều hơn tôi dám thừa nhận. Bạn nghĩ ý chí là thứ bạn có, hay là thứ bạn phải dành lại từng phút, từng buổi sáng, không có ngoại lệ? Nếu câu trả lời khiến bạn thấy chính mình, bạn ở lại trong video này xem tôi kể tiếp chuyện gì đã xảy ra lúc 5 giờ sáng nay. Khi chuông báo thức reo lúc 5 giờ kém 5 phút. Không phải tiếng chuông chói tai, tôi chọn một âm thanh nhẹ như tiếng chuông gió, nhưng lúc này với tôi nó vẫn khác gì tiếng còi báo động. Người tôi nặng trịch, như bị giáng xuống nệm bởi một thứ lực vô hình. Mắt tôi vẫn nhắm, nhưng tay đã tự động lần tìm điện thoại trên bàn, cái phản xạ này đã quen thuộc như hàng trăm buổi sáng trước đó. Ngón tay tôi chạm màn hình, chuông tắt. Và đúng khoảnh khắc im lặng ập xuống, tôi cảm nhận rất rõ một cái kéo, không phải kéo tay, mà kéo cả một dòng suy nghĩ. 5 phút nữa thôi, tôi sẽ ngồi dậy. Tôi biết chính xác điều gì sẽ xảy ra nếu tôi gật đầu với ý nghĩ đó. 5 phút sẽ thành 30 phút. 30 phút sẽ thành cả một buổi sáng trôi qua trong một trạng thái nửa thức nửa ngủ, uể oải và tự trách mình. Tôi đã đi con đường đó quá nhiều lần để không nhận ra nó ngay từ bước đầu tiên này. Nhưng đúng lúc đó, ngoài cửa sổ, một con chim cất tiếng hót. Rồi một con nữa đáp lại, chúng không biết tôi vừa trải qua cuộc giằng co gì trong đầu của mình. Chúng chỉ đơn giản là đã dậy.
đã hót, đã sống đúng bản năng của mình từ lâu trước khi tôi kịp mở mắt. Một vệt sáng mỏng bắt đầu len qua khe rèm, chưa đủ chói, nhưng đủ để tôi biết rằng ngày mới đã bắt đầu, dù tôi có tham gia hay không. Tôi nằm yên thêm vài giây. Không cử động, chỉ nghe tiếng chim, nghe tiếng gió sớm lùa qua tán cây ngoài vườn. Tiếng chính căn phòng, cái tĩnh lặng đặc trưng của giờ khắc trước bình minh, khi cả thế giới còn chưa kịp ồn ào náo động. Có một khoảng lặng rất lạ trong khoảnh khắc đó. Không phải sự lặng của một quyết định đã xong, mà là cái lặng của một người đang đứng giữa hai cánh cửa. Một cánh dẫn về phía chăn ấm nệm êm, quen thuộc, an toàn. Một cánh cửa kia là dẫn ra ngoài, đi vào cái lạnh nhẹ của sáng sớm, vào một điều gì đó tôi tự đặt ra cho mình mà không ai bắt buộc. Tôi không bật dậy ngay. Tôi để cho sự uể oải ở lại thêm một nhịp thở nữa. Không chống lại nó bằng sức mạnh, chỉ đơn giản là quan sát nó như quan sát một cơn sóng đang dâng lên rồi tự nó sẽ hạ xuống. Tại sao một việc tôi tự nguyện làm, tự tay lựa chọn, lại khó đến vậy mỗi sáng? Có lẽ vì cơ thể không phân biệt được kỷ luật với ép buộc. Với cơ thể, dậy sớm hay bị ai đó lôi dậy, cảm giác kháng cự vẫn giống nhau. Nó không quan tâm động cơ của tôi cao đẹp thế nào, nó chỉ muốn giữ nguyên trạng thái dễ chịu hiện tại. Nhưng nếu chỉ là vấn đề của cơ thể, tại sao có những buổi sáng tôi bật dậy dễ dàng? Gần như không cần đấu tranh với chính mình. Điều gì khác nhau giữa những buổi sáng đó và sáng nay? Tôi nhận ra rằng, những buổi sáng dễ dàng là những buổi sáng tôi đã thắng từ tối hôm trước. Đi ngủ đúng giờ, tâm trí không còn vướng bận chuyện gì dang dở. Còn những buổi sáng khó là hậu quả của một quyết định nhỏ nào đó tôi đã lơ là từ trước, mà giờ nó quay lại đòi nợ. Vậy mâu thuẫn không nằm ở buổi sáng. Nó nằm ở cả một chuỗi lựa chọn tôi đưa ra suốt cả ngày hôm trước. Và tôi chỉ nhìn thấy hậu quả gộp lại vào đúng khoảnh khắc chuông báo thức reo. Câu hỏi cuối cùng dội lại trong tôi là, ngự ý chí không phải là thứ tôi bật lên vào lúc cần, mà là kết quả tích lũy của mọi khoảnh khắc nhỏ trước đó, thì tôi đã chuẩn bị cho buổi sáng nay từ bao giờ và bằng cách nào? Bạn có gặp trường hợp như tôi vào buổi sáng nào đó không? Tôi tự hỏi, vậy tại sao tôi vẫn cứ thức dậy? Nếu mỗi sáng đều là một trận chiến, tại sao tôi không đơn giản là bỏ cuộc, giống như nhiều buổi sáng khác trong quá khứ tôi từng làm? Câu trả lời đến chậm, nhưng rõ ràng. Vì tôi không còn dậy để hoàn thành nhiệm vụ. Tôi dậy vì tôi muốn nhìn thấy chính mình lúc tôi chọn thức dậy. Tôi muốn chứng kiến khoảnh khắc mình chọn điều khó hơn, dù không ai giám sát, dù không ai biết. Nhưng câu hỏi khác lập tức xuất hiện. Nếu vậy, sao tôi vẫn cảm thấy nặng nề mỗi lần? Nếu tôi thực sự đã hiểu, đã chọn, tại sao trận chiến vẫn tái diễn y hệt mỗi ngày, không hề dễ đi? Và đây là điều khiến tôi lặng người. Có lẽ nó không nên dễ. Có lẽ tôi đã nhầm khi cho rằng tu tâm hay rèn ý chí là một quá trình đi lên thẳng. Hôm nay khó, mai đỡ khó hơn, rồi một ngày nó biến mất hoàn toàn. Sự thật trần trụi hơn là trận chiến đó không biến mất. Nó chỉ đổi vai trò, từ kẻ đánh gục tôi, thành kẻ tôi học cách đối diện nhanh hơn, nhẹ nhàng hơn, không còn hoảng loạn mỗi lần nó xuất hiện. Chiến thắng không phải là làm cho cơn uể oải biến mất. Chiến thắng là khoảng cách giữa lúc nó xuất hiện và lúc tôi nhận ra nó, ngày càng ngắn lại. Bạn có nghĩ vậy không? Tôi nghĩ về một người bạn đang cố bỏ hút thuốc. Anh không kể với tôi về những lần thành công. Anh kể về việc mỗi ngày, cơn thèm vẫn quay lại đúng giờ đó, đúng cảm giác đó, dù đã 3 tháng không hút. Anh từng nói, gần như bối rối. Tôi tưởng qua một thời gian nó sẽ hết, nhưng nó không hết, nó chỉ nhỏ lại thôi. Tôi nghĩ về một người mẹ dậy lúc 4 giờ sáng chuẩn bị đồ ăn sáng cho cả nhà suốt 20 năm. Không ai hỏi liệu bà có còn muốn dậy vào buổi sáng thứ 7.000 hay không. Nhưng chắc chắn có những buổi sáng bà cũng nằm yên thêm vài giây, nghe tiếng đồng hồ trước khi bước chân xuống nền đất lạnh. Điểm chung giữa tất cả những câu chuyện này, bạn tôi, người mẹ và cả tôi, là chúng ta thường tưởng tượng sự trưởng thành như một đường thẳng đi lên.
Hôm nay khó, ngày mai dễ hơn một chút, rồi cuối cùng đến đích và nó xong hẳn. Nhưng có lẽ phần lớn những gì đáng giá trong đời sống nội tâm không vận hành như vậy. Nó vận hành theo vòng lặp, cùng một cơn cám dỗ, cùng một sự uể oải, cùng một tiếng gọi quay về chỗ dễ chịu, xuất hiện lại không ngừng. Và điều duy nhất thay đổi qua năm tháng không phải là cơn cám dỗ biến mất, mà là cách chúng ta phản ứng với nó. Chậm rãi hơn, ít hoảng sợ hơn, ít tự trách hơn. Có phải vậy không? Tôi bật dậy trên giường. Không phải bằng một cú bật mạnh mẽ như trong tưởng tượng, mà là một chuyển động chậm, gần như lặng lẽ. Như thể tôi không đang chiến thắng ai, chỉ đang bước qua một cánh cửa tôi đã đi qua rất nhiều lần. Tôi ngồi xuống bên khung cửa sổ, nơi ánh sáng buổi sớm đang len dần vào phòng. Tôi khép mắt lại, không phải để ngủ tiếp, mà để bắt đầu một khoảng lặng khác. Lần này chủ động, không còn là sự giằng co, mà là một khoảng tĩnh tôi tự tạo ra cho chính mình. Hít hơi thở vào, thở hơi thở ra, để từng ý nghĩ rối ren của buổi sáng lắng xuống. Từng cái một, như bụi lắng xuống mặt nước sau khi mặt nước ngừng bị khuấy động. Ngoài kia, con chim vẫn hót. Nắng đã lên rõ hơn một chút. Và tôi ngồi đó, không còn là người đang chiến đấu, mà là người đã bước qua được trận chiến của riêng buổi sáng hôm nay. Tôi bước ra bên ngoài khoảng sân rộng và bắt đầu ngồi phát chính niệm. Tôi nhận ra rằng, có lẽ ý chí chưa bao giờ là thứ ta sở hữu vĩnh viễn. Nó là thứ ta phải giành lại, mỗi sáng, bằng chính đôi tay run rẩy của chính mình. Và điều đó, hóa ra, không phải là dấu hiệu của sự yếu đuối, mà là bằng chứng rằng ta vẫn còn đang sống, đang chọn và đang bước đi trên con đường của mình mà không buông xuôi. Đó mới đúng là chánh niệm của người tu luyện, có phải vậy không? Nếu sáng nay bạn cũng từng nằm yên thêm vài giây trước khi bước ra khỏi giường, bạn cũng không đơn độc trong trận chiến đó. Mình muốn biết rằng, điều gì đã kéo bạn dậy vào buổi sáng khó khăn gần nhất của bạn? Bạn vui lòng kể cho mình nghe ở phần bình luận. Có thể câu chuyện của bạn sẽ là điều ai đó cần đọc vào đúng buổi sáng của họ. Cảm ơn bạn đã xem video này. Hẹn gặp bạn trong những video tiếp theo. Trân trọng cảm ơn bạn.